Hello, Miss Kim. Yeah. I'm Right, good so evening. sorry about yesterday. Oh, no, Oh, no. It's okay. It's okay. What happened? no, because suddenly my husband have to go out and then stuck outside, so I have to wait for him. Oh, Can- because you're his driver, so you have to take him to the meeting place, something like that. Yes. Okay. So can your husband drive? No, he doesn't have a driving license. Oh, It's a that is surprising to know. That is surprising to know. Does he want to learn how to drive someday? Oh, I want to share with you my husband funny story about how he learned driving last time. The day he learned driving, we supposed to learn the theory first. After that, then we learn the practicing. Mm-hmm. So when he practiced the car for the first or the second day, he stepped on the how to say the Uh, the get the up get oh yeah the pedal, the gas pedal, or something like that. yeah something like that, and then he bang into the tree. Oh my God. Yeah, he got accident from Oh, the day wow. he learned driving, so he's scared driving until now. Oh, okay, I see. Right. When did that happen? How long was it? As he said, I think like 20 years ago when he 20 something years old. Yeah, 20 20 years ago. years ago, and he still couldn't overcome his fear. Yeah. Right. Okay. Wow. Well, that is surprising to know, but I totally understand that people have some kind of fear they cannot overcome it in a very long time. Yeah. Yeah. So, well, okay. I'm like, I don't know how to say, but I hope that your husband can overcome his fear and be able to drive the car someday. And he very funny. When I drive, he always ask me to drive faster, faster, like 120 kilometer per hour. I drive, I like we in Singapore we have many different lanes, and the most right lane is for the fastest car, and he always ask me to go that lane and drive. Oh my He God. just doesn't want to drive, but he not scared of like people drive very fast, and he sit beside. I don't know Oh why. my God. Wow. Wow. It's very funny. But I don't know. Like he wants you to drive fast because he was late for work, or just because he does. No, no, like we just go somewhere like some from my mother-in-law come back home. I just never rush at all. So he just want me to ride fast. Oh, okay. He just want I you to don't ride fast. Right. know. You can say that. You can say that. It's not because he is late for work or anything. He just want me to drive faster, Yeah, or drive in high speed. yeah. Right. Right. It's not because he's late for work or anything. He just wants to drive. He just wants me to drive fast or wants me to drive in high speed. Well, okay. So 120 kilometers per hour. Does that speed break the laws or anything? And as the place have the speed camera, it will be break the law. But the place without camera, we can drive like that. And in Malaysia, once a few times I drive even 180 kilometers. My God, are you a racing? Are you a racing girl or anything? Wow. I don't know why I like that feeling too. And then only can drive that speed in Malaysia because in Singapore is too many cars, so we Uh, couldn't. because there are too many cars in Singapore. Right. Right, because there are too many cars in Singapore. So I cannot drive at 100 kilometers per hour like in Malaysia.
Right, because there are too many cars in Singapore, so I cannot drive at 180 kilometers per hour like in Malaysia. Wow. And the sentence about the speed camera, you can say it like this. In Singapore, there are some roads with, there are some roads with speed camera. Right? If you like fast, if you drive at high speed, how do you say it? If you drive at more than 100 kilometers per hour, like this? No, if I drive more than 80 or 90 kilometer per hour. Oh my God. Wow. That luật cũng gắt gao quá. Wow, the law is very strict there. Right. If you drive at It really can take photo of your car and your even your face. even your face when you're driving so fast like that. Yeah, they got your face. Okay. Because sometimes people they just don't admit that they drive. Oh, okay. If I drive at more than 80 kilometers an hour, I will break the law. Oh, okay. Right. Right. So have you ever been fined because you were driving at more than 19 kilometers per hour? I twice I feel like the camera took photo of me, but I didn't receive any letter. Oh, you didn't So receive I any don't know, letter. it's me or the car in front or the car behind. I'm not sure about it. Okay. Right. Okay. Write the sentences on the screen inside your notebook. Yeah. Right. So if you are done, please read the 3 sentences on the screen. Okay. Yeah. Right. Are you done? Right. Okay. So please read the sentences on the screen for me. First one, it's not because he late for work or anything. He just wants me to drive fast, ride in high speed. Okay. Good job. Second one. Second one, because there are too many cars in Singapore, so I cannot drive at 180 kilometers per hour like in Malaysia. Good. The third one, in Singapore, there are some rules with speed camera, so I drive at no. In Singapore, there are some rules with speed camera. If I drive at more than 90 kilometers per hour, I will break the law. That's right. You will break the law. Okay. Oh my God. I can never imagine myself driving something more than 80 kilometers per hour. Right. So usually when I ride my motorbike, I only ride at most at at 40 kilometers per hour at most. Quite slow. Yeah, that is why whenever me and my friends organize a trip, right, to another province, we drive we use motorbikes to travel. I am always the last one in the group. Yeah, so sometimes they have to stop in the middle of the road and wait for me. After that, we can continue. Okay, I see. But as a drive car, I think much easier than drive motorbike. Really? So yes. Some Oh. people they don't know how to drive motorbike, but they can drive car. So I think you can drive car. No. You feel safer.
You will feel safer, yeah. I mean, yes, I will feel safer, but it's very difficult for me because I have seen people driving cars sometimes, so they have to control the wheel. They have to use some kind of giống như cần gạt And số. nowadays people don't drive that car anymore. They drive the auto car. I also only know how to drive auto car. I don't know how to do this one. Cái cần gạt số hả chị hả? Yeah. Oh, We call that a neutral car, is it? Oh, The car I don't know many words about car, but yeah, this is the first time I heard about auto car, xe tự động. So they don't use cần gạt số anymore. Yep. In Singapore, they have two car license for us to choose. One is auto car, one is neutral car, and I choose the auto car. But I think in Vietnam more difficult because they force you to learn the neutral car. Yes, because I've never seen like I've never walked and I've never been inside an auto car before, so I don't know how what it looks like or how it works. And then if you talk about auto car, the first thing that comes to my mind is kind of xe điện, kind of xe sạc bằng điện. Right? Like Auto car is yeah. But like it's very easy to compare like the xe tay ga and xe số. Okay, Yeah, sorry. you don't need to use the. Right, I see. Okay, thank you so much for sharing the story with me at the beginning of the class. It was very fun. Right, so before moving to our lesson today, I would like to review the last lesson, lesson 4. Right, so in lesson 4, we study about how to say hello and making an introduction at the beginning of a meeting, right? We learned some vocabulary like the word người tham dự, participant, right? The verb dominate to describe someone who takes control of the meeting. Rồi dominate là người chiếm ưu thế, người áp đảo, hay là dịch trong cái tình huống này mình dịch thoáng ra thì gọi là người chủ đạo. Right, last time we studied it. Last time we studied this. Right, the third verb we have is interrupt. Interrupt, chen ngang hoặc là xen vào. Right. The word kick off you already know that is the beginning of something, but you just need to know, you don't really need to remember. Antagonistic is to describe someone who has the opposing, the opposite idea against you. Đó, một người có cái ý kiến đối lập của mình. Someone who always goes against you, một người nào đó luôn luôn có cái thành kiến đối lập với mình thì gọi là antagonistic. Right. A chairperson is the neutral gender a noun for a chairman or a chairwoman. If you don't know the gender, you can call them a chairperson. Right. And chairperson or chairman, chairwoman is different from a CEO, right? It's different from a CEO. Rồi, hôm qua em có nói là chairman hay là chairwoman sẽ là chủ tịch hội đồng quản trị đúng không ạ? Nhưng mà trong cái cuộc họp thì người cao nhất, cái chủ tịch của cuộc họp đấy, chủ trì cuộc họp đấy gọi là chairperson. Oh, I see. Right. Okay, so confidently là một cái trạng từ rất là đơn giản, ai cũng biết, đó là một cách tự tin. Rồi, về nội dung của bài thì mình đã học về cái cách mà mở đầu một cái small talk, những cái chủ đề mà mình có thể sử dụng trong small talk đúng không ạ? Rồi, và tiếp theo đó là phần trách nhiệm hay là phần hành động của một người chairman, một người chủ tịch trong cuộc họp đó như thế nào. So that is the lesson we study the day before on Tuesday, lesson 4. Now we begin lesson 5. Right. So what do we have in lesson 5? Lesson 5, stating the objectives and introductions. So in the last lesson, we study how to saying hello and making introduction about ourselves in the meeting, right? Right. So now we talk about the meeting. We talk about the objectives. Objectives đó là mục tiêu hay là gọi không, mục tiêu, mục đích của buổi họp này là gì? Mục đích của buổi họp này là gì? Stating là khẳng định. Right, hoặc là nêu ra, khẳng định, nêu ra. Right, stating the objectives, nêu ra mục đích, và introduction và đưa ra lời giới thiệu.
Right, so aside from the vocabulary, ngoài cái phần từ vựng ra thì mình sẽ học những nội dung sau. Make sentences to introduce yourself and someone else. Rồi, vậy thì trước khi bắt đầu vào cái buổi họp thì lúc nào mình cũng phải tự giới thiệu bản thân và giới thiệu tất cả các thành viên có trong cuộc họp nữa, đúng không ạ? Mình có thể đi theo thứ tự là giới thiệu người khác trước rồi mới tới giới thiệu mình. Hoặc là mình có thể làm ngược lại là giới thiệu bản thân trước để cho mọi người thấy thoải mái rồi mới giới thiệu tất cả những người còn lại. Rồi, đây, chết rồi. Rồi, cái số 3, describe the items on the formal meeting agenda. Last time we know that meeting agenda is kind of like a lịch trình cuộc họp, right? Lịch trình cuộc họp. So for example, the first part of the meeting will be blah blah blah. The second part of the meeting will be blah blah blah. You have to state the date, time, and the action, the content of the meeting in the meeting agenda. Trong cái lịch trình buổi họp thì lúc nào mình cũng có khoảng thời gian, thời lượng, nội dung, đúng không? Nội dung và ghi chú cho cái cuộc họp đó. Thì đó là cái lịch trình cuộc họp, meeting agenda. Vậy thì mình sẽ học cách mình describe the items. Ở đây người ta xài chữ item. Item thay vì nói là cái vật dụng thì nó còn được dùng trong meeting agenda để nói về những cái nội dung chính của lịch trình. Right. Difference between formal and informal agenda. Formal là lịch sự, trang trọng, còn informal là thông thường, không trang trọng. Vậy thì cái lịch trình trang trọng và không trang trọng nó khác nhau chỗ nào? So these will be the contents of today's lesson. Right. Let's go to the vocabulary part. Here in the vocabulary part, we have some new words on the screen that I would like you to try and pronounce them. Right. The first, redesigned. Redesign. Redesign, very good. Design is stressed, so it has the tone. You have to go upward. Cái tông giọng mình phải đi lên. You have to raise the tone before the sound design. Redesign. Can you say that? Redesign. You don't have to stress it so much like that. Try to be more natural. Redesign. Redesign. Okay, very good. Right, so you see that there is a prefix re. Cái prefix, cái tiền tố re này khi đứng trước bất kỳ động từ nào, tức là mình làm lại cái hành động đó một lần nữa. Rồi mình có design, đó là thiết kế, và thì redesign là làm lại, là thiết kế lại. Good job. Right, formal. Can you say that? Formal. Formal. Okay, formal is an adjective. Rồi, adjective của formal tức là nó trang trọng, nó lịch sự, rồi nó dùng phù hợp cho các cái môi trường giống như là làm việc hay là giữ quan hệ hai đối tác, chẳng hạn như vậy. Rồi, the word finalize. Can you say that? Finalize. Finalize. Okay, so it is a verb, and you see that the ending ize. The ending ize stands for a verb. Đuôi ize này là đuôi của một động từ. Một động từ này thì như thế nào? Cái đuôi ize này là đuôi động từ hóa danh từ. Tức là cái final này, final thì mình có thể hiểu đó là cái gì đó cuối cùng, cái danh từ đó là cuối cùng, đúng không ạ? Rồi mình thêm đuôi ize vào thì mình đang danh từ hóa, mình đang động từ hóa cái danh từ đó. Rồi ví dụ như final là cái gì đó cuối cùng, vậy finalize chuyển về động từ, tức là làm cho cái gì đó trở thành cuối cùng. So that's it. Động từ hóa danh từ. Cái em chỉ muốn nói là cái đuôi ize này là cái đuôi động từ hóa thôi, đuôi động từ hóa. Động từ hóa, từ danh từ hay là từ có cả tính từ nữa, thông thường sẽ là động từ hóa, có động từ hóa cả danh từ và cả tính từ luôn. For example, you know this word? Modern. What kind of word is a modern? It's an adjective, right? Đó là tính từ, đúng không ạ? Vậy thì thêm đuôi ize vào thì nó thành cái gì? Modernize, hiện đại hóa. Rồi, industrial đang là thuộc về ngành công nghiệp, đúng không ạ? Thêm đuôi ize vào mình có chữ gì nhỉ? Công nghiệp hóa. Chính xác, industrialize là thuộc về công nghiệp hóa. Right. Okay, now you understand cái đuôi ize này là đuôi động từ hóa. Đây em nói động từ hóa danh từ là nó nằm ở trong một trường hợp thôi. Nó còn động từ hóa cả tính từ nữa cơ. Rồi đuôi ize chính là đuôi động từ hóa. Right.
Vậy thì cái finalize này nó giống như là hiện thực hóa, hay mình có thể hiểu đó là hoàn thành, hoàn tất cái gì đó. Tại vì cái gốc là từ final, tức là kết thúc, đúng không ạ? Vậy thì cái hành động mà để khiến cho một việc gì đó kết thúc có phải là hành động hoàn thành đó không ạ? Yeah. Right, so finalize is the same as the word complete. The same as the word complete or finish. Rồi nó nói sang trọng, nghe sang trọng như vậy thôi chứ thực ra nghĩa của nó cũng đơn giản bằng với complete, bằng với finish là hoàn tất, hoàn thành. So cái finalize là mình có chia động từ giống như complete với lại finish. Nếu như mà ví dụ như là hiện tại hiện tại hiện tại hiện tại tiếp đơn, diễn hiện tại đơn, hiện tại tiếp diễn có yes, yes we do. chia động từ giống Đúng rồi, vẫn chia động từ bình thường. Right, bởi vì xét cho cùng thì nó vẫn là một động từ thôi. ok. Right. So finalize mình vẫn chia động từ chia về các thì như bình thường, như chỉ như hiện tại đơn chia SES cũng có, rồi quá khứ thêm ED cũng có. Right, something like that. Đó là finalize, nó bằng với complete, finish là hoàn thành. Và từ tiếp theo đang có trên màn hình đây là từ candidate. Candidate, âm A, âm I và âm E. Candidate. Candidate. Faster, candidate. Candidate. That's right. So when you want to look for a new job, right? You apply for a company. At that time, you become the candidate of that job. Là Right. người thử việc. Người giống như là người ứng tuyển, ứng viên, gọi là ứng viên, đúng không? Ứng viên. That's right. Candidate là ứng viên. Is it mean the person already the person working in the company or No, not yet. You remember the word ứng trong tiếng Việt tức là mình tự đề cử bản thân mình, đúng không? Là mình đứng ra, mình tự đề cử bản thân cho người ta xem xét trước khi có kết quả cuối cùng, đó là ứng viên. Right. Okay. Ứng viên tức là mình mới kiểu như là một trong nhiều ứng viên nộp vào cái vị trí là của cái công ty này thôi. So that is a candidate. I see. Right, one more time. The whole forward, redesign. Redesign. Very good. Formal. Formal. Right, finalize. Finalize. Right, so which two words that have the same meaning as the word finalize? Complete and finish. Complete and finish. Very good. Right, so the last word, candidate. Candidate. Right, so candidate is meaning ứng viên. Ứng viên, that's right. Someone who is trying to apply for a job. Một người đang đứng ra nộp đơn xin việc vào một công ty, đó mình sẽ có chữ là ứng viên. Right. Rồi, tiếp tục. Rồi, mình có từ informal. Cái này nó vẫn nhấn ở trước chữ for thôi, là trái nghĩa với chữ formal hồi nãy. Informal, relax and friendly, trong một cái môi trường rất là thoải mái, thân thiện và không có bất kỳ sự trịnh trọng nào. Informal. Informal. That's right. This word is very important here. You should know this word. Alternative. Em đang bắt đầu bằng một âm o. Is. Alternative. Alternative. Rồi mình không cần phải quá tròn như vậy đâu ạ. Mình hơi tròn để thoải mái đọc cho nghe cái âm nó thoải mái một chút xíu. Alternative. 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 That's right. Alternative. Right. So alternative. Meaning sự lựa chọn thay thế. Thay thế cái gì đó, thay thế. Right. Alternative. Giống như mình có cái gì ta? I don't know how to make an example out of this word, but you just need to know alternative là thay thế. Oh, okay. Right. Alternative. So for example, you sometimes see the word backup plan, right? Do you know the word backup plan? I have before like plan B. Right, something like plan B, that's right. So plan B is sometimes used if plan A does not work, right? Right, so you can also say that plan B is the alternative plan for plan A, là một cái kế hoạch thay thế cho kế hoạch A. Right. Plan B is alternative. That's right, it's an alternative.
plan for plan A. Or an alternative B is an That's right. Plan B is an alternative plan for plan A. plan for, yep. Right, good job. Right, next word. I think you know this word already. This is postpone. Oh, yep. Right, Postpone. that's right, postpone. Right, try to make it more airy. Mình đẩy nhiều hơi ra một chút xíu, nhẹ hơn. Mình không đọc thành postpone nha chị nha. Postpone. Postpone. That's right, postpone. Rồi postpone nó sẽ bằng với delay, tức là trì hoãn, đúng không ạ? Right, good job. Right, so here are all the vocabulary about this unit. And now we will move on to the next part, okay? Right. Right, so here are some of the useful phrases you can use in the certain situation at the beginning of the meeting. Trong một số trường hợp nhất định ngay lúc đầu của buổi họp thì mình có thể sử dụng những cái cụm sau đây. Mình đã có những trường hợp nào? Welcoming participants. Welcoming participants, chào mừng ai đó. Cái này thì không chỉ áp dụng cho riêng một buổi họp đâu, mà kiểu như là trong một lớp học online như em với cả chị Kim thì em cũng có thể sử dụng những cái câu này luôn. Ví dụ như em bảo là hello Miss Kim, it's nice to see you. Or if there are more people, I would like to say, oh, it's nice to see everyone. Right? Thanks for being here today. Cảm ơn vì đã đến đây ngày hôm nay. But because this is very formal, so I cannot use it to my students. Right. Asking participants to introduce themselves. Right. So can you read the 3 sentences here? Why don't you introduce yourself to everyone? Okay, next. Tell us a bit about yourself. Very good. Next. Okay, I will say this. Could you tell us all who you are and say something about yourself? Right, this sentence is a little bit long, so you have to stop like logically. Mình sẽ phải ngừng nghỉ một cái cách mà logic một chút xíu để tránh mình bị mất hơi và làm cho cái câu văn nghe nó không có hay. Rồi, tức là em sẽ dừng ở ngay chữ all này một chút xíu nè. Could you tell us all? Us all này là một cái vô ngôn ngữ nói, tức là tất cả chúng tôi ở đây. Tất cả chúng tôi ở đây. Rồi thay vì nói là could you tell us thì nghe nó thì nghe nó kiểu như là could you tell us thì nghe nó khuôn mẫu quá, rập khuôn quá, thì thêm cái chữ all vào thì nó phá lỏng cái khuôn mẫu đi một chút xíu. Could you tell us all who you are and say something about yourself? Đó, who you are mình nghỉ một nhịp nữa. Right, so can you try? Could you tell us all who you are and say something about yourself? That's right. So in speaking, you have to stop in a logical way so that everybody can hear the answer, hear your question, hear your sentences and understand what you're saying. Rồi nếu như mà mình ngắt nghỉ không có đúng lúc, mình ngắt nghỉ không có đúng cái nhịp, thì ví dụ như mình ngắt ở ngay đây này. Could you tell us all who you are? Đúng không? Mình sẽ nghe không ra cái gì hết. Could you tell us all who you are? Sau đó là and say tự nhiên mình nghĩ một cái and say something about yourself. Nếu như mà mình ngắt ngay cái chỗ mà and say something about yourself thì tức là người ta đang hiểu là mình yêu cầu người ta hãy nói cái câu mà something about yourself chứ không phải là nói một chút về bản thân. Right, something like that. Rồi, 3 cái mẫu câu này rất là hay. If you can remember, it is very good. Right, and introducing yourself. Cái introducing yourself thì mình đã học ở bài đầu tiên, ngay ngày đầu tiên mà em với chị Kim gặp nhau rồi đúng không ha? Đó là cái cách giới thiệu bản thân. Mình sẽ cần nói về những thông tin nào của bản thân nhỉ? Which information should we give out when we introduce ourselves? Our name, our, how to say, chức vụ. A position or job. A position or job. That's right. And what else? That's all you can remember, right? That's all you can remember. Right, you say your name, your position of the job, or you say your job and your position. Name, job, position, where do you come from, and your hobbies, right? Your hobby, what do you like to do, what you don't like to do. I have a question that
The first time we meet someone and we just introduce ourselves. So if we introduce our hobby and everything, is it too much? Of course, it is too much, but it depends on how much do you want to share with everyone. Depends on yourself too. So, for example, if I want to introduce myself, I only say a couple of things like my name, where I'm living right now, right? My name, where I'm living right now, and that's it. I don't want to share anything else because it's kind of embarrassing. Right, but the thing we learned at the first day together is applied for the general situation. Nó sẽ áp dụng cho cái kiến thức chung. Bởi vì sao? Bởi vì nếu như mà mình muốn biết thêm về một ai đó thì mình cũng mong muốn là được nghe rất là nhiều thông tin về từ người đấy, đúng không ạ? Tức là mình chia sẻ càng nhiều thì càng có cơ hội giao lưu. Right. But that cannot be applied into the business situation, right? Mình chia sẻ quá nhiều như vậy thì người ta sẽ nghĩ đó là những cái thông tin thừa thãi, đúng không? Right. In a meeting, nobody wants to know what you like. In a meeting, nobody wants to know what your hobbies are, what you like and what you don't like. They just need to know your name, your job, your position, and your work experience. Yeah. Right. So this is here. I'm the business developer manager. Right. He is telling his job and position. Right. I've been with Ofitech SA since 2002. This is the work experience. Right. Next sentence is also the work experience. Rồi mình có các cái mẫu câu, ví dụ như là I have been with, tức là tôi đã gắn bó với công ty này bao nhiêu lâu rồi. Rồi mình có cấu trúc sử dụng thì hiện tại hoàn thành. Hiện tại hoàn thành để nói về cái kinh nghiệm làm việc của mình làm việc bắt đầu từ năm bao nhiêu hoặc là trong khoảng thời gian bao lâu thì mình xài for cộng với khoảng thời gian, đúng không ạ? Yeah. Right. Okay, I've worked for the company for 4 years. Here đây là cái câu mà sử dụng hiện tại hoàn thành mà cộng với for khoảng thời gian. Rồi, và cái câu cuối cùng nó khá là hay, mình có một cái cụm từ đó là based in, tức là làm việc tại trụ sở nào. Tức là for many companies there will be many bases, tức là có nhiều cái trụ sở nhỏ, đúng không ạ? Vậy thì ở đây là other many offices là văn phòng, có nhiều cái văn phòng. Vậy thì I'm based in the Valencia office, tôi đang làm việc ở văn phòng của Valencia, right? Còn cái branch này nó là chi nhánh. Right. Okay, is it too difficult to understand? I'm too confusing about based in. Based in mình cứ based in thì mình cứ nói là cái trụ sở làm việc của tôi. Trụ sở làm việc của tôi là văn phòng Valencia. Hoặc là mình có thể hiểu là I'm based in nó sẽ bằng với là I am working in cũng được cho đơn giản nha chị nhé. Right, I am based in is another way to say I am working in Valencia office. Right, I am working in the Valencia office number 1. I work at our Bilbao branch. Rồi tôi làm việc ở chi nhánh của Bilbao. Right. Okay. Right, so that is when you introduce yourself. You talk about your name, your work, your position, and your work experience in front of the meeting guests. Right, next, you have to state the objectives of the meeting. Mình sẽ phải nói về cái mục đích của buổi họp ngày hôm nay. Vậy thì mình có hai cái cụm đơn giản như sau, đó là will be discussing. Will be discussing, chúng ta sẽ thảo luận về vấn đề gì? Rồi, còn nếu như không phải là một cái cuộc họp được dẫn dắt bởi tất cả mọi người thì người nào sẽ dẫn dắt? Ví dụ như là Jackin will be examining. Tức là nếu một cuộc họp này do cái bạn Jackin là bạn dẫn dắt thì sẽ là Jackin will be. Được chưa? Right, any questions so far? No, okay, thank you. Right, okay. Match the verbs on the left with the phrasal verb on the right that have the same meaning. Right, so you have some verbs on the left. Mình có một vài động từ ở cột bên trái. Some phrasal verb. Phrasal verb là những cái cụm động từ đặc biệt được hình thành từ một động từ chính và một hoặc hai giới từ.
Vậy thì cái phrasal verb đó nó đặc biệt ở chỗ nào? Tức là mình ghép cái động từ với cả 1 đến 2 cái giới từ đấy lại với nhau, nó không có tạo nên một cái nghĩa đen mà nó chỉ tạo nên một cái nghĩa bóng thôi. Được chưa? Right, so let's see if you can understand the meaning of these phrasal verb. Right, so number one, discuss. So discuss will be D, talk about. D, talk about. Very good. Two, review. Review is A, go back over. Go back over. Rồi cái này thì nó hướng dẫn cho mình khá là dễ hiểu ha. Go back là quay lại, over là qua cái gì đó. Rồi go back tức là kiểu như là mình quay lại nhưng mà phải over tức là nhìn qua chứ không có đi đi xuyên qua hay cái gì đó đâu. Rồi next, finalize. Finalize is finish. Finish off, that's right, finish off. Rồi thông thường thì mình có một động từ finish, rồi bây giờ mình có thêm cái cụm phrasal verb finish off, nó cũng mang nghĩa tương tự luôn, nó là finalize, là kết thúc, hoàn thành. Number 4, examine. Examine is look at. Is look at, very good. Examine giống như là nhìn qua, nhìn vào. Rồi tiếp, và consider là chữ cuối cùng, think about. Right, consider ở đây là động từ cân nhắc. Cân nhắc thì mình sẽ phải suy nghĩ về một vấn đề gì đó không mà, tức là think about. Right. Right, this is easy, right? Right, okay. Right, so now we have to use the complete, we have to use the phrasal verb that we just learned right now. Mình phải sử dụng cái phrasal verb mình vừa mới hoàn thành xong để làm cái bài tiếp theo. Right, so can you please take the picture? Yep, I got. Okay, right. Right, so in the next exercise, we have to use the phrasal verb. Yeah, we just finished. Now you have 5 sentences. Right, this morning will be at because in person will be discuss, will be talk about. Talk about, so you need to conjugate the verb. Mình sẽ phải chia động từ nữa. Mình xài chữ talk about thôi thì đã đủ chưa chị nhỉ? Talking about. That's right, we will be talking about. Rồi em sẽ để đáp án của chị ở đây, rồi lát nữa mình sửa một lần luôn nhé. Rồi talking about is for the first blank. How about the second blank? Cái ô chấm thứ hai của mình sẽ là gì nhỉ? Talking about cannot be with at. That's right, talking about we cannot be going with at. We will be looking at. Looking at, so you should just need to fill in the verb looking, right? Looking. Rồi mình chỉ cần điền cái chữ nhìn vào thôi. Cutting our cost and also talking. We will talking about. Okay, right. Ồ, sao nó mất cái chữ looking của em rồi? Okay, can you wait a moment? I have to check. Animation. Oh my god. Somehow I'm very stupid. Right, okay. Okay, one more moment. I had to start sharing the screen again. Right, so you said the first blank is looking and the second blank is about, right? So let's check. First blank, looking. That's right, because there is the preposition at right here, looking at. Next, talking about next year budgets. Very good. Right, please continue. The Annual. Annual means yearly, means every year. It repeats every year. The annual conference is next week, so we will be finishing off. Very good. Chúng ta sẽ phải hoàn tất cái sự chuẩn bị cuối cùng vào sáng nay. The annual conference is next week, so we'll be finishing off our final preparation this morning.
Right, good job. Number 3. We need some new ideas about how to increase our sales. So will be we will be thinking about Thinking or talking about is okay. Whichever is fine. I also agree about the answer thinking about. we will talking about okay, there have been 3 accidents in the factory in the last month. This morning we will be eh? we will be take back. Rồi, có cái cụm phrasal verb nào mà nó có cái chữ back nằm ngay giữa không chị nhỉ? Oh, we will be we will be going back over. That's right, going back over. Right, going back over. Going back over. That's right. This morning we'll be going back over. Chúng ta sẽ phải nhìn lại cái health and safety guideline, chỉ dẫn về sức khỏe và an toàn, chỉ dẫn an toàn và sức khỏe. Right, and thinking about, cái này rất là dễ đúng không? Thinking thì thường sẽ đi với about, thinking about what we can do to improve our safety record. We'll also be looking, cái này chắc chắn sẽ là giới từ gì nhỉ chị nhỉ? Looking at, very good, and talking about ways we can improve on them. Rồi chỗ này thì những cái cụm từ này rất là dễ rồi. Bây giờ mình cùng xem coi lại 5 cái câu này mình có hiểu hết nghĩa của 5 câu này không chị nhỉ? Right, this morning we'll be looking at the way casting our cost and also talking about next year budget. Yeah. The annual conference, annual hội nghị thường niên. Give me a moment. The annual conference. It's next week, so we'll be finishing off our final preparation this morning. Yeah. Right, the annual conference is next week, so we'll be finishing off our final preparation this morning. Right. Okay, number 3, 4, and 5, do you also understand? I think so. If I okay, you can still rewatch it at home. Okay, you can still rewatch the slide at home. Right. Rồi cái này sẽ là phần thực hành của mình, tức là mình sẽ đưa ra một cái lời chào, lời mở đầu cho cái cuộc họp đó thôi, nhưng mà em nghĩ là mình không còn nhiều thời gian cho nên là mình sẽ phải skip một số bước. Ở đây just rồi coi là mình có thể cái gì ta. Oh wow, we still have so many things to do. This lesson is a little bit long, so can we continue it tomorrow? No worry, teacher. Yes, I need to prepare something now, so let's continue tomorrow, okay? Teacher, can you help me delete all the answers so maybe I can practice first and tomorrow you just help me check. Okay, right. I will delete everything, so I will send you the answer. I'll send you the blank slide. I will send you the blank slide through Zalo, okay? Right. I'm so sorry. I'm so busy these days also. I know that. Bye, teacher. See you. Bye. See you.